Một tên tội phạm đã đột nhập vào trường, đã chém chết nhiều bạn học rồi. Mọi người mau về ký túc xá khóa cửa lại, bất kể ai gõ cửa, tuyệt đối đừng mở. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Chú bảo vệ đột nhiên gửi một tin nhắn trong nhóm lớn của trường. Trong nhóm một lúc sau có người nói không ai có thể vượt qua tuyến phòng thủ của trường. Chú đừng đùa nữa, buổi tối còn phải ngủ đây. Ngay sau đó, chú bảo vệ đã gửi một video trong nhóm. Một người đàn ông cao lớn không nhìn rõ mặt, tay nắm mũi tay không phân biệt tấn công học sinh đi ngang qua. Một bạn học nam khác bị chặt cổ, đột nhiên máu chảy dữ dội, che cổ ngã xuống đất không nổi, thân thể không ngừng run rẩy. Giây video dừng lại. Có người gõ cửa ký túc xá của tôi đang nằm trên giường ký túc xá chơi điện thoại di động. Đột nhiên nhìn thấy trong nhóm lưu học tin nhắn từ chú bảo vệ, nghĩ đến trường học buổi tối còn tổ chức diễn tập chống nổ. Có người gõ cửa. Ai cơ? Trường chúng tôi chỉ có một tòa nhà ký túc xá. Bây giờ chính thức nghỉ hè, cả ký túc xá không có nhiều người. Ai sẽ đến tìm tôi? Bạn cùng phòng đều về nhà sau kỳ nghỉ. Bạn trai nửa đêm cũng không chạy tới tìm tôi. Ngoại trừ bạn cùng phòng và bạn trai, tôi không liên lạc với những người khác. Tôi bị lười biếng, định đợi người ngoài cửa mở miệng, xác định cần thiết mới mở cửa. Người ngoài cửa không trả lời, bỏ qua câu hỏi của tôi, chậm rãi gõ cửa. Một chút. Người ngoài cửa vẫn không nói chuyện, cả phòng, tất cả đều vang lên tiếng gõ cửa chậm rãi và máy móc. Thật kỳ lạ trong đêm tối. Đột nhiên tôi cảm thấy rùng mình. Có bệnh không? Cút đi, tôi hét vào mặt người ở cửa. Gõ cửa lại không lên tiếng, diệt thần giả quỷ, tiếng gõ cửa ngừng lại. Chắc là đi rồi, khủng hoảng được giải tỏa, tôi đảo mắt. Tiếp tục nằm trên giường chơi điện thoại, đột nhiên trên trang trò chơi, điện thoại của bạn trai tôi bật lên. Tôi bấm trả lời. Đại ca gọi điện thoại làm gì muộn thế này? Tiểu Thu, em có thấy tin nhắn của chú bảo vệ trong nhóm không? Chu Dịch sợ hãi thanh âm bên tai vang lên. Nhìn thấy rồi, không phải đang làm chống nổ sao? Chu Dịch, không phải em nói anh cái tính nhát gan đấy, anh thật sự phải luyện tập nhiều hơn. Chu Dịch không quan tâm đến lời nói của tôi. Tiểu Thu, đó là thật, bây giờ đàn ông đang ở trong ký túc xá của chúng tôi. Sao anh biết? Chu Dịch tuy gan nhỏ, nhưng không bao giờ nói dối. Tôi ngồi dậy. Vừa rồi anh nghe thấy một tiếng hét ở tầng dưới. Anh nhìn xuống từ ban công. Tôi thấy Vương Nghị Nha bị đàn ông chặt tay chân, chia xác thành nhiều phần. Dù sao, nếu em nghe thấy ai đó gõ cửa, đừng mở. Bây giờ hắn đang ở ký túc xá. Vương Nghị Nha là bạn học trong lớp của chúng tôi. Trong lòng tôi bắt đầu có chút bối rối. Tùy tiện dặn dò vài câu, tắt điện thoại. Bây giờ điện thoại cũng không chơi được nữa. Tôi mở chăn ra và xuống giường, đi đến cửa dán mắt mèo xem tình hình bên ngoài. Tôi nhìn thấy một cái, chỉ nhìn thấy một cái. Nhìn thấy đôi mắt trắng, bên trong có vô số côn trùng đang bò ra ngoài, chất lỏng màu vàng nhạt còn sót lại trên da bò qua. Đang nhìn vào mắt mèo. Không biết là người hay ma. Tôi vội vàng lùi lại, nhịp tim như ngừng lại. Người ở cửa đột nhiên phát điên, điên cuồng đập cửa. May mắn thay, cửa ký túc xá đã được thay đổi. Hơn thế nữa, tôi vẫn còn dưới sự lên án kịch liệt của tất cả bạn cùng phòng, đổi cái cửa đắt nhất và chắc chắn nhất. Lúc này tôi thực sự muốn cúi đầu trước chính mình. Người ngoài cửa hình như cũng phát hiện ra điểm này, biết không vào được. Hắn bắt đầu cào cửa bằng móng tay, âm thanh chói tai bay theo không khí vào ký túc xá. Nó giống như dính vào tai tôi. Tôi hơi run, xoa mạnh vào tai, mở cửa đi. Tôi sắp vào rồi, mở cửa ra, cô gái nhỏ. Giọng hắn tràn đầy nụ cười u ám, như đe dọa, như đe dọa. Sao có thể có một người đàn ông như vậy? Tôi bầm ngón giữa vào cửa, giơ ngón giữa. Mở cửa ra, nhanh lên. Tôi muốn vào, không chịu nổi. Tôi vào nhà vệ sinh lấy một thứ, quay lại cửa. 2 giây sau khi xoa dịu trái tim mình. Được rồi, tôi mạnh mẽ mở cửa ra, nâng cao khuôn mặt tươi cười nhiệt tình về phía nhau. Biểu tình của đối phương trong nháy mắt biến thành ác, rồi trong mắt thay đổi theo biểu cảm trên khuôn mặt, đang nhanh chóng rơi xuống. Tôi gần như không nôn ra, nhưng thật sự bị cái này đổi mặt cho cười. Nắm bắt khoảnh khắc này, tôi nắm lấy gậy sắc nhọn trong tay, đâm vào cổ tên tội phạm. Động mạch chủ bị vỡ, máu tươi lập tức bắn vào mặt tôi. Tôi nhanh chóng tránh ra, một mặt ghét bỏ. Đối phương vẻ mặt sợ hãi, nhưng tôi thực sự rất ủy khuất. Thì thầm, không phải anh bảo tôi mở cửa sao? Tên cướp rơi xuống đất, giống như học sinh trong video, cơ thể co giật. Ngay khi tôi nghĩ rằng nó đã được thực hiện, khi chuẩn bị đi an ủi bạn trai, đàn ông dùng một loại đột phá nhân loại, tư thế đứng lên. Tôi thấy vết thương của hắn chữa lành dần dần kỳ lạ. Tôi không, đây có phải là phim kinh dị không? Tôi tát cho anh ta một cái êm. Nhân lúc hắn ngã xuống đất, tôi không trả lại ký túc xá, chạy lên cầu thang. Tôi phải đi tìm bạn trai tôi.
Nếu không tôi sợ anh ta bị dọa chết. Tòa nhà ký túc xá tổng cộng 6 tầng, 3 phòng ngủ nam, trên 3 tầng phòng ngủ nữ. Tôi ở góc phải tầng 5. Bạn trai tôi sống ở góc trái của tầng 2. Ký túc xá không có thang máy, có nghĩa là tôi phải đi xuống cầu thang 3 tầng. Phải đi qua cả một tầng hành lang để đến phòng ngủ của bạn trai tôi. Tôi chạy vào cầu thang bên phải, chạy xuống hết cỡ. Đèn cầu thang không sáng, tối đen. Tôi cũng không dám bật đèn, không có đường lối. Tôi chỉ có thể mò đường, cứng rắn đi xuống. Bởi vì người đàn ông phía sau đuổi kịp. Tôi nghe tiếng bước chân vội vã của anh ta. Tôi bước nhanh hơn để đi xuống. Nhưng tiếng bước chân phía sau lại càng ngày càng gần. Tôi cố gắng bước nhẹ nhất có thể, đi đến góc sàn. Đưa tay ra trước mắt nhìn xem. 2 giây sau, tôi đã đưa ra một quyết định táo bạo. Tôi đứng tại chỗ, thân thể dán chặt vào tường, giữ hơi thở, giảm thiểu sự hiện diện. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, ngay bên cạnh tôi. Tôi thậm chí còn cảm nhận được hơi thở và nhiệt độ của anh ấy. Trái tim tôi như ngừng lại. Tôi là người kế thừa chủ nghĩa xã hội. Tôi là mặt trời nhỏ đang mọc ở Trung Quốc mới. Đừng tìm thấy tôi, đừng tìm thấy tôi, đừng tìm thấy tôi. Bước chân chỉ dừng lại bên cạnh tôi trong chốc lát, tiếp tục đuổi theo. Chờ tiếng bước chân đi xa, suýt nữa thì không chết ngạt. Hơi thở tham lam của tôi. Người sợ hãi không đi xa. Tôi cẩn thận chờ ở chỗ cũ. Cảm thấy gần đủ rồi. Tôi không xuống được. Rất nhanh tôi đã lên đến tầng 2. Đang định đi xuống hành lang. Đột nhiên, trong hành lang có một tiếng kêu đau lòng. Vài giây sau không có động tĩnh. Sợ tôi lùi lại 2 bước, đổ mồ hôi lạnh. Tôi quyết định xem tình hình. Bật điện thoại lên. Ra khỏi tường, nhìn thấy hình ảnh trong điện thoại. Tôi hít một hơi khí lạnh. Chỉ thấy một khuôn mặt xa lạ, nhưng cùng một người đàn ông với đôi mắt đầy bọ. Đang giơ dao lên từng mảnh một, đằng cắt thịt của nam sinh viên kia. Anh ta cười, cho miếng thịt có vệt máu vào miệng, nhai liên tục, hình như đang nếm thử món ngon gì đó. Có nhiều hơn một người bị nhiễm. Tâm trạng tôi bắt đầu ngưng tụ lại. Một cái tôi hầu như không thể xử lý được, nhưng 2, 3, 4. Còn phải mang theo chai dầu của chú Nghị. Không phải là chưa từng nghĩ đến việc gọi cảnh sát. Đã thử trước đây. Tất cả điện thoại bên ngoài trường đều không gọi được. Có vẻ như cả trường bị cô lập với thế giới bên ngoài. Nhìn đàn ông vẻ mặt thỏa mãn, mang theo dao chậm rãi biến mất ở góc cuối hành lang. Trái tim tôi đập mạnh. Nếu anh ta quê lê, tôi phải làm sao? Tôi đã gửi một tin nhắn cho Chu Dịch. Mỗi lần tôi gửi đồ nhát gan, anh ta đều dám tức giận. Em đang ở tầng 2. Chờ một chút, em gõ cửa, mở cửa cho em ngay. Khi gặp nguy hiểm, tôi vẫn bị anh ta làm cho cười. Sao có thể có người ngốc như vậy? Tôi bỏ điện thoại vào túi, nắm chặt cái gai gỗ trong tay đi ra ngoài. Tôi lo lắng nghe động tĩnh xung quanh, sợ nhớ ra tiếng động bất thường nào. Khi đi ngang qua thi thể cậu bé, mùi máu bay lên trời. Tôi cau mày, cẩn thận tránh máu chảy trên mặt đất. Chỉ đơn giản là bình tĩnh trên đường. Tôi thuận lợi đi đến cửa ký túc xá Chu Dịch, giơ tay lên và gõ nhẹ. Tiểu Thu à? Tôi nghe thấy Chu Dịch ở bên trong nhẹ giọng hỏi. Mở cửa đi. Không, tôi phải hiểu rõ. Những người đó sẽ ngụy trang giọng nói của người khác. Vừa có một cậu bé bị lừa mở cửa, kết quả là tôi không nói nên lời. Tôi giận dữ nói rằng bạn có một nốt ruồi lớn trên mông của bạn. Cửa đã mở. Tôi đi vào. Thiếu niên nhảy vào lòng tôi. Một cái nước mũi, một cái nước mắt. Tiểu Thu, cuối cùng em cũng đến rồi. Anh sợ lắm, vừa có người bị giết. Âm thanh đó thật kinh khủng. Được rồi. Anh vừa nói những người đó bắt chước giọng nói của người khác. Anh vừa nghe thấy giọng nói của nhân viên tư vấn. Để tôi mở cửa cho anh ta. Nhưng tôi sợ quá. Chân mềm còn chưa kịp mở cửa cho anh ta, hắn chuyển mục tiêu đi gõ cửa phòng bên cạnh. Tôi nghe tiếng bạn học bên cạnh mở cửa. Bạn học đó bị nhút nhát cũng có lợi ích này. Có nhiều hơn một người bán hàng trong tòa nhà. Những người đó sẽ sống lại. Bảo vệ không lên đây. Di quản lý hôm nay cũng không có ở đây. Điện thoại lại không gọi được. Bắt đúng là đầy tớ cười khổ. Còn biết sống lại. Đột nhiên điện thoại của tôi và Chu Nghị rung cùng lúc. Chú bảo vệ lại gửi một tin nhắn trong nhóm. Các bạn, bây giờ trong ký túc xá cũng không an toàn nữa. Tôi tin mọi người đã biết. Kẻ giết người không chỉ có một. Bây giờ mọi người đã xông vào phòng quản lý, lấy chìa khóa dự phòng của tất cả các phòng ngủ. Mọi người mau tìm cách thoát ra. Có một sự náo động trong nhóm, thật không? Chú ơi, sao chú biết? Làm sao đây? Tôi chưa muốn chết. Có ai gọi cảnh sát không? Tôi gọi không được, sợ gì? Sinh viên thể thao chúng tôi luyện tập lâu như vậy. Tôi không tin là tôi không thể đánh bại họ. Đánh giám đi. Tôi vừa nhìn từ ban công, một người bạn ở dưới lầu đánh nhau với con bò của họ. Bạn học kia đâm đối phương một đao. Kết quả không mấy giây, tôi thấy vết thương của người đàn ông đó tự lành. Họ không phải người bình thường, là quái vật. Mọi người nghĩ cách chạy trốn trước đã. Tin nhắn trong nhóm liên tiếp gửi đến. Tôi và Chu Dịch nhìn nhau một cái. Bỗng nhiên dưới lầu tiếng kêu thảm thiết vang lên. Từng người một.
Không phải cùng một giọng nói, đây là trong tầng một ký túc xá, nghe âm thanh xa gần. Từ tầng 1, bắt đầu từ bên trái và đi sang bên phải, đến chúng ta đang ở tầng 2, không thể trì hoãn nữa. Tôi đi đến ban công bên trong và nhìn xuống. Không cao lắm. Trên bức tường bên ngoài bên dưới có một máy điều hòa không khí, có thể mượn sức leo xuống. Làm đi. Tôi kéo qua Chu Dịch, nhìn dưới mắt. Tôi không dám. Không dám cũng phải xuống, chết và trèo xuống. Anh chọn cái nào? Vậy anh vẫn chọn trèo xuống. Chu Dịch nhút nhát trèo xuống, hít một hơi thật sâu, cẩn thận trèo xuống. Nhìn anh ấy xuống. Lúc này khóa cửa ký túc xá bị người từ bên ngoài sai. Tôi nhìn lại, nhanh chóng trèo qua lan can và leo xuống. Tôi giữ lấy Chu Dịch, dính vào tường. Người đàn ông đứng trên ban công nhìn ra ngoài. Tầng dưới trống rỗng, không có ai. Quay lại 2 giây sau, Chu Nghị nắm lấy cánh tay tôi. Tiểu Thu, em phải bảo vệ anh, đừng sợ. Không chết được. Trước tiên chúng ta đến cổng trường xem có thể ra ngoài không. Nếu như có người đứng ở cổng trường thì sao? Vậy cũng phải đi xem. Tất cả các bức tường của trường đều có lưới điện, lối ra chỉ có cổng. Tôi mang theo Chu Dịch, đi thẳng về phía cổng. Đột nhiên, tôi đã gặp một số bạn học cũng trốn thoát. Có vẻ như chúng tôi cũng nghĩ như vậy. Tôi và Chu Dịch, tự nhiên, tham gia vào đội quân tiến về phía cổng lớn. Rất nhanh chúng tôi đã nhìn thấy cổng trường. Cửa trống không? Cổng mở. Cửa đang mở, đi nào. Nhanh nào. Chẳng lẽ các bạn không cảm thấy như vậy cũng quá dễ dàng sao? Có thể là một cái bẫy. Một trong những bạn nam đeo kính gọng vàng nói ra những gì anh ấy lo lắng. Sợ cái gì cũng sợ. Có người khinh bỉ. Sau đó sải bước chạy ra ngoài cửa lớn. Những người còn lại vẫn còn do dự, thấy ai đó dẫn đầu, ngay lập tức chạy theo người đàn ông ra ngoài cửa. Tôi và Chu Dịch, ngoài ra còn có kính lụa vàng đứng nguyên vị trí xem tình hình. Đồ ngu, tôi nghe thấy người đeo kính vàng nói. Nhìn sang một bên anh ấy, nhìn thấy bạn học nam dẫn đầu sắp đến rồi. Chạy ra ngoài, từ chỗ bóng tối chậm rãi đi ra mười mấy vẻ mặt kỳ quái. Người đàn ông khác, sắc mặt, mỗi người một con dao dựa, giống hệt tôi gặp ở ký túc xá. Cái nhìn của hai người đàn ông đó, chính xác. Đàn quái vật này thấy bạn học nam sắp chạy ra ngoài kia, một tiếng hét, chạy về phía cửa, kêu cứu. Đừng giết tôi. Nhưng sự thật không như hắn mong muốn. Ngay khi anh ấy vừa mới ra trường, một con dao xuyên qua bụng anh ta. Đầu dao xuyên ra từ phía trước, hắn chói mắt. Vài giây sau không còn sống. Lúc này đám quái vật kia đã chết chặn cửa lớn, không ra được.